vậy? Tại nó ghi cái chữ Nó kia vậy thôi nhưng mà này trái vú sữa. nó là cái vú sữa xa tiếng. Rồi đúng rồi. Hiện tại là tình hình ngày hôm qua là đi Trân Châu Cảng với lại Đặng Biển là cái card thẻ nhớ nó đang bị lỗi. Hy vọng là mình sẽ recover lại, thôi cô bé buồn. Rồi tới núi Khủng Long rồi nè Bên Ngoan. Núi mà có sọc thì thấy là cũng tới rồi nè. Wow. Cái núi ở đây cái dáng nó lạ lắm, nó có cái vân á, giống như sự sống khủng long. Tại cái núi tại vì này là núi lửa phun á, nó tạo thành vậy nè, chứ mình đâu có thấy cái núi chỗ nào mà nó có cái vân kỳ lạ vậy ha. Mình đi Hawaii là mình đi tất cả các mùa luôn. Mình tưởng Hawaii là nhiệt đới, là nóng giống Sài Gòn là có luôn. Phía Nam, phía Bắc là giống như Hà Nội luôn. Nói chung là xuân hạ thu đông. Muốn đi Đà Lạt cũng có, mà muốn đi Nha Trang cũng có, là muốn đi miền Tây cũng có luôn. Tây Nam Bắc hả? Nói chung là mỗi cái cạnh của cái đảo là nó sẽ thay đổi cái cảnh. Em nói trồng bán. Đây là địa điểm du lịch gọi là Kualoa. Không biết có âm đúng không vậy? Hôm nay mình sẽ đi coi tour Hollywood, quay phim khủng long kỹ Sura, 50 đồng một người. Ở trong này là nó nhiều tour lắm, nó nhiều tour lắm, hay lắm. Hồi xưa nó bán nguyên cái bucket đó, mấy trăm đó. Đâu có, hồi đó mua đi tour hồ cũng đặt 3 tour chứ không phải là có bucket đâu. Đúng rồi, ở đây cái cây cái này nó xè. Mà đây có bucket. Có cái cây nó bung nè, nó đẹp quá ha. Nó đủ sức để bung. Có cây dừa, có nhiều trái quá nè Biên Nguyên, uống được à. Dừa này uống được. Dừa luôn nè. Đó. Đây là địa điểm du lịch, thấy xe du lịch không? Lúc trước đông lắm, giờ ít đông hơn. Buổi sáng luôn. Mà này sớm quá. Mà mình đi còn sớm quá, đây nó 10 giờ, 11 giờ nó mới thức được. Có mấy nhà nó chơi quen hả? Chỗ này nó gọi là Kualoa Ranch.
Bên này bên đây trống nè. Cũng còn lại trống nhiều. Giờ mình sẽ ăn sáng rồi mình check in tour lúc 9 giờ, phải book trước nè. Đây hả? Check in nè. Đi. Tôi hỏi luôn tôi Trần Gò không? Chứ Trần Gò thấy hôm qua không có. Trần Gò gì? Cái nhà này là bán hàng lưu niệm. Nó bán đồ ăn luôn nè. Oh, sorry. No problem. Ở đây là bán đồ ăn. Ngon cô bác. Cái này hôm qua nè, cái này cá nè. Muốn ngồi đây hay ngồi trong kia coi ngựa Viên Nguyên? Ngồi đây coi biển đẹp hơn chứ hả? Đó, này bán đồ ăn luôn nè Viên Nguyên. Đó, thẳng bên đó là bán đồ ăn. Sứ đẹp. Sứ đẹp nè. Cây đẹp ha. Sứ đẹp. Nè, đây có ngựa nè, thấy không? Nè, cái tour này tour cưỡi ngựa nè. Dây nè. Nè, mình đi tour nào vậy ta? ABC. Rồi nó 1, 2, 3, 4 nhiều tour lắm nha. Nè, mình hôm nay mình sẽ đi cái tour Hollywood Movie Site Tour. Tour Cirrus Island nè. Tắm biển. Chân gồ. Chân gồ đó cũng hay lắm á. Jurassic World 2 mà hết rồi, hôm nay chân gồ hết vé rồi. Này bạn đang đây nè đúng không? Đây là chiếc xe chạy ra ngoài đường. Chạy vô đây. Hết. Trời ơi, ngựa này nó ế dữ ta. Có ngựa cả đống nè. Có tour cưỡi ngựa nha. Bạn nào muốn thử tour cưỡi ngựa thì được. Nè sang kỳ trước là mình đi cái xe kia kìa, nó cái xe nhỏ đó, kỳ trước là mình đi. Bởi vậy Bây giờ mình đi cái xe này phải không? chắc mình giờ đi qua tour đi xe bự này quá à. Đi cái xe nhỏ nó vui lắm. Mà nó cái cây này giống như là cái cây bonsai mà bự vậy đó ha. Lạ quá à. Bên đây nó xài cây nhiều. Cái cây này chỉ thấy ở Hawaii à, không thấy chỗ khác ta. Như có thì chắc lạc rồi giờ mà phải cây. Cây này đâu phải cây me đúng không? Không. Nè, mở cái nhà chờ của mấy cái tour này có cái chữ nào như cái tour này là tour cưỡi ngựa nè, là cái tour Hollywood nằm đâu ta, cái nhà nào? Nhiều khi không phải chỗ này vậy. Kiếm coi. Phải Sao nó rớt cái me nè phải không? Cái này không phải cái me. Cái hơi kiểm nó dịch dễ hiện luôn cái me. Tour này tour coi khủng long nè. Mình không đi tour này ta. Này cái me nhiều quá nè. Ủa sao giúp la đằng kia mà? Movie
Cái nhà mình tour mình ở phía bên đây. Movie side tour. Vậy là mình sẽ đi xe bự rồi. Mình sẽ đi xe này. Bên trái nữa nè. Trái giống trái me mà không phải trái me, cái cùng họ đó, cùng họ cây me. Cái này Sao màu kem ghê vậy? chim nhiều lắm, mới bị chim trúng được phân chim. Thôi là nó không biết ngay đầu đấy. Ngay đầu Còn cây dừa rất là khô không nó mọc. Sao cây dừa nó mọc gì mà Nó lách lạng hả? Không, cái cây me nó né cây dừa. Hay là cây dừa nó thẳng lên nó... Cứ cây dừa làm sao né cây me được thẳng à. Jennifer Hinochosa is technically an outdoor space. However, you need to have one. Our first stop is an indoor stop as well. Make sure you're buckled up with your seatbelts at all times. Don't be standing up, jumping out of my truck or anything like that, or draping your bodies out the side of the vehicle, anything like that. So buckle up in those seats. Carson, come here. Đi ở ngoài quay phải không? Đâu có đâu mẹ ngồi đấy. Được 2 người rồi. Mà mình thích chiếc xe này. Mình không thích chiếc xe trắng này. Thì trước con đi xe này nè. Take a picture with it, you can take your mask down. I don't have any problem with that. Just put that back up. That's just a courtesy for everybody, all right? And it's easy to do. 15 minutes, I think. Break on this tour. However, you do need to use the bathroom. There's like 4,000 acres of trees and bushes out there. So just go. Don't raise your hand. Don't come talk. I just want to hear it? Yes. Okay, small kind, small kind, small kind. Here we go. Check this out. Hello. Welcome to Verizon. Motion has been detected. What you think? Am I on my way? You know what that means, ladies and gentlemen? That means I'll be in your living room in about 5 years. That's what that means. All right, how many first-timers in Hawaii I got on board today? First time in the Aloha State. Oh, my goodness. Well, welcome, friends. Welcome, welcome, welcome. And for my local friends, thanks, guys, for coming out to Kualoa. We do appreciate that. All of you guys coming out here. Kualoa, if you didn't know already, folks, is a 4,000-acre private nature reserve. Or actually, Kualoa is made up of 3 of them. You're on the middle one right now. This is Kualoa. It's about 622 acres, and this mountain that you see off to your left-hand side, that is the namesake of this ranch. That is Kualoa. And Kualoa actually means long back, all right? Long back. And I'm really hoping somebody will remember that, because that's going to come into play a little bit later on in the tour. Now, this particular ahupua'a was actually purchased way, way back in 1850 by a fellow by the name of Dr. Garrett P. Judd. And Dr. Judd comes to Hawaii with the missionaries, but you know what, my friends? He's not a mission lad. Because now they think that whole entire eastern side of Oahu is vulnerable to attack. So when they take it, they built themselves a runway. 6,500 feet the runway was. It ran parallel to the Kamehameha Highway. Folks, that's the road everybody came out here on. And they needed a runway out here because also located here were the Lockheed P-38 Lightning aircraft. And we had about, I'd say about 8 of those here at any given time. Now, friends, for those of you that don't know, a P-38 is an aircraft that has been designed to be a long over-the-water fighter bomber or reconnaissance aircraft. The ones that were here were used in the reconnaissance configuration. Cái chỗ này là cái xưởng quay á. Cái xưởng quay phim á. Hầm trú bơm hả? Ừ. Cái hầm chú bơm mà hầm giả quay phim Hollywood. Tức là nó quay phim mà có chú bơm là nó quay hầm này. Cái phim nó quay ở khu vực này nè. Phim Lost nè. Oh, Lost. Lost ở đây phải. Nhà có này. 자, 한 잠도 자꾸 니들.
Kualoa đúng nè. Ủa, School Island này là quay ở Việt Nam mà mình quay đây luôn. Nó quay ở Việt Nam, nó quay đây luôn. Làm núi giả. Cái này dùng phỏng vấn để nó quên mấy cái chi tiết cảnh động đó. Person. Chỗ này là quay triple frontier. Quay mấy có mấy nhà cũ nè. Nè quay xương khủng long. School Island nè. School Island. Này là nó quay ở Việt Nam nhiều lắm á. Quay nè. Khỉ đột á, phim này phim khỉ đột á. Giống gái cũ thiệt không? Cái này cũ thiệt. À, giống này cũ. Nè, nó làm cái dấu chân của con Godzilla giả nè. Vô chụp hình. Xem kìa không? Jumanji. It's a real dinosaur. Lost? Mặt nạ lên không ra. Mà mẹ đâu từng mới lấy mặt nạ ra. That road right there, that is the longest road on the walk, ladies and gentlemen. That is the Kamehameha Highway. Yeah, 68 miles long. That road's going to take you all the way up to the North Shore to the beautiful town of Haleiwa. And along the way, well, you're going to pass the most famous beaches in the world, friends. I'm talking Bonsai Pipeline, Sunset Beach, Waimea Bay. All of those are on that route. Of course, as you go north, you know you got to stop and get yourself a garlic shrimp plate lunch. Woo! Who's had a garlic shrimp plate lunch already? That's my people right there. All I can say about garlic shrimp plate lunch, they taste like more. We moved to Okinawa? Yeah. Yo, I don't think he made it. No. Either that or that's the new Okinawa. I'm not sure which one. What about shave ice? Who's had some shave ice already? Oh, y'all doing Hawaii right. That's how you do Hawaii right there. That's shave ice. That's like a snow cone on steroids, ladies and gentlemen. On a hot day like today is going to be, ooh, a shave ice. That's in a sunny
underneath the coconut tree. Oh, you living large right there, living large. All right, my friends, we have now entered the most northern Ahupua'a. This one is called Ka'aaba. It's about 2,200 acres. Now, it does change hands 3 times before it lands into the Judd family's hands. And the purchase price for this entire valley, $4 grand. I know, it almost hurts, doesn't it? Now, the current owner is the Morgan family. John Morgan is our president and CEO, and along with being really just a terrific human being, he also happens to be a direct descendant of Dr. Garrett. Typically, children cannot afford their parents' homes, and that's because the price of the home goes up exponentially. In fact, ladies and gentlemen, the median price for a home on Oahu right now, the median price, 1.2 mil. Crazy talk, crazy talk. Now, one of the reasons it's so expensive to live in Hawaii, or even for you folks to come visit us here in Hawaii, is because 80 to 90% of everything that we consume on the islands, we have to import it. Now, Hawaiians, though, they lived here for 1,500 years and they never imported anything. And they did this by practicing 2 principles. The principle of sustainability and the principle of diversification. So we here on Kualoa reach back to our Polynesian ancestors, bringing those practices forward, but doing them in a 21st century method. And I'm going to share that with you, how we've diversified as we go through this portion of the tour. But before I get all to that, I want to talk about this little Hawaiian village coming up on your right-hand side. Looks like we got to get... I told you we're going to be seeing some cows today. I just didn't know it was going to be this quite this early. Canoes to start and sustain life here in the middle of the Pacific. So we're going to wait for some cows to cross. And I'll point out what those plants are. So inside this little area right here, we have the ni'u, which is the coconut. Maya is the banana. The solo tree all by itself off this first one. No, not ulala. Ulala is French. Uala. Excellent. Now, we're going to say it sexy, like this. Uala. Ulala. Nice. Now you can turn to your loved one and call them your uala. Nobody needs to know you just called them the sweet potato, okay? Nobody needs to know that. That's right. All right. By a show of hands, how many people have seen the movie Kong, Skull Island? Just a couple of you guys? Just a few of you? Okay, no worries, no worries. Coming up on your right-hand side. Get along, little doggies. All right. So we're kind of entering our agriculture, but on the other side. You guys see all the embankment? That's China. They built an entire Chinese village over there, ladies and gentlemen. So here's the dealio. How are you going to recognize Kualoa? You guys took a picture of all the movies that we made here already, right? Okay. When you watch those movies, or you rewatch the movies, to understand and to recognize Kualoa, you have to look in the background, all right? Because Kualoa is the back lot of Hollywood. So in this movie, Midway, what you're going to have to do, the camera is on the breed right here, is because Dorper sheep can withstand the higher temperatures in Hawaii. We also like them because they mature very, very quickly, and best get a new hoodie. That's what I do. All right, let me get back to the cattle real fast. Culture on Kualoa. These ponds right here, we have tilapia and Malaysian prawns, but in the most southern portion of the property, there's oysters and shrimp. Now this tree on your right, that is indeed the ulu tree, also known as the breadfruit tree. And it gets the nickname breadfruit, ladies and gentlemen, because when you cook it, it can smell like baking bread. This was an extremely important plant for the early Hawaiians. You see, ulu has the consistency of a potato. Anything you can do with a potato, you can do with ulu. Mash it, fry it, bake it, make chips, all that stuff. And we think the very first ulu tree ever planted on Oahu, planted right here on Kualoa. Why do we think that? Because the king owned this property. And that would just make good sense. All right. Anybody know what these little trees here are on the right? What are these guys? Banana. Yes. How many people on board eat papaya? Yeah, they were born just about a week ago-ish. Now there's like 16 breeding females in there, 1 breeding male. He's big though. He's real big. He's bigger than my front window. Yeah, his name is John Cena. Farmers, they have such a good sense of humor.
Yo, you know, our farmers market opens up at 10 o'clock today, okay? And I invite all of you guys to go check it out. And if you've never seen a blue chicken egg and they have eggs, they'll show them to you. You don't have to buy them, guys. You don't have to spend any money in there if you don't want to. But it's kind of cool to walk in there and just see all the products that are produced by Kualoa. I love cái nhào organic nè, chocolate. cái nhào nè, phải không? Hỏi bé nè, cái nhào nè, biết không? Cacao and sugar cane. That's it. Good stuff. Good stuff. All right, my friends, get your cameras ready. I want to welcome you all to the beautiful and magnificent Khám Valley. All right, can everybody see the mountain in the middle? As they saw them. So when the Hawaiians looked at this valley, they saw the left side of the valley like an incoming wave. The right side, television comes here too. In this case, National Geographic. They came here to do it. Well, modern science says, you know what we think they did? We think they carved them, they laid them down, they rolled them on logs, and then they stood them up. The problem, though, is the oral history from Rapa Nui. The oral history from Rapa Nui says, no, that's not how we did it. We moved them on the vertical with our mana, with our spirit strength. So the whole documentary sets out to prove, could they have been moved on the vertical? I'm gonna let you guys watch that so you guys can see. I think you can find it on YouTube, yeah, or definitely on the National Geographic channel. Asia, it's that simple. Could be Micronesia, all those other kinds of Asia's places, but it ain't Polynesia. All right. All right, I think a bunch of you guys saw the movie Jurassic World. Yes, we saw Jurassic World. Beautiful. All right. And I'm also very excited that so many of you guys sat in that Jeep that was outside the bunker. Let me tell you why. That Jeep all done by CGI. That, of course, is computer-generated imagery. But there's something else I want you to look out for. Remember, I tell you, you have to look in the background. So in the background of this scene right here, of course, is this beautiful valley wall. The first heard of Gallimimus and they realize, getting stampeded. Come running down, take refuge by the log, but out of the trees, T-Rex comes and eats the Gallimimus right in front of them. Which basically means we now have two Godzillas, right? You have your American version, and of course you have your Japanese version. And should you find yourself being chased down the road by Godzilla, it is really important to know which one's chasing you. So how are you gonna know? Nó làm cái dấu chân của con King Kong á. You look at their toes. You see, the American Godzilla only has 3 toes. The Japanese Godzilla has 4 or 5. For now. That could change. Alright. Anybody see a movie called Mike and Dave Need Wedding Dates? Anybody see this little flick right here? Nobody saw it? Okay, well if you go do see it, make sure you see it for free. It's not terrible. Okay, it's not terrible. Zac Efron, Anna Kendrick, Adam Devine, those kind of guys. It's one of those kinds of movies. Okay. So guess what? Yeah, you're on the set of 51st Dates right now. This is where Henry puts the penguin down. I don't know if you guys remember that scene. Lucy's driving home from work. She's like, doo-doo-doo-doo-doo-doo. Goes to reach for her CD, but it falls to the ground. As she bends... Do not pick up the doo-doo! Mấy cục xương này là fake vậy. Trời ơi, cái này mút. Nghe hiệu à. Giả nè, Nguyên này giả rồi coi. Đâu xích. Đâu sang nhấc cục xương lên coi. Đâu sang nhấc cục xương lên coi nặng không? Nhấc làm chi? Nặng quá. Kìa có cái sọ người kia kìa. Còn đây là sọ của con khủng long. Làm giả Lên cái sọ coi thử nè. Xem qua bộ xương hả? That's not his, is it? Not. Okay. Yeah. I won't. Chụp thì mới thấy được các bạn. Hôm qua mình chụp con khỉ. Cái này không biết là phân của con gì mà cái bãi nào mà nó to lắm nha, đi cẩn thận. Xe đi lính rồi
còn có chiếc sau nữa kìa. Siêu bộ đội. Chiếc là đi coi ai chạy giữa đường chết máy gì đó nó chết. Chiếc sau cùng là chiếc của nhân viên. Vậy hả? Coi có ai chạy không ổn không? Ủa mà yếu vậy? Ủa nặng lắm hả? Coi chừng cứng. Cái đó nặng không? Miền nhiều lắm mọi người đi lưu ý. What? What about it? I'm taking pictures. Hey, young man. Hui. Look. Let's go. Come on. We're eating up time. You bugger. That's for you. Come on. Come on, get you some. Come on. I know you got some flies happening. Come on, brother. Come say hi to my friends. There you go. That one's all you. Come on now. There you go. Hawaiians had never seen a cow before, you guys. They did not know what that animal was. I'll come back. They did not even know what to do with it. So King Kamehameha I, what he decides to do is put a color for cowboy is paniolo. The word paniolo comes from the word Espanol. Amazon Prime kids movie, great family movie. The tall skinny piece was an anthill. You saw the eggs in the bunker. The anthill was just refurbished a couple months back. It used to look like bones kind of drying out the desert, which I thought was a cool look for it. But I'm also a big fan of preserving anything that has to do with any of the movies. So that one out. Now, speaking of bones, ancient Hawaiians felt that your mana, your spirit, resides inside your bones. Therefore, it was those bones climbed these cliffs right here. We're looking for a lava chief or a cave to bury the chief in, and depending on how high rank that chief was, the guy that's burying him might have been required to jump to his death. But if you took a picture of that, if you go home and you tell your friends that that's the Castaway Cave, I will support that 100%. Alright, my friends, I want you guys all to look off to your right-hand side. You guys see the mountain? Yeah? You see the lower portion of the mountain? That's not mountain, that lower portion. That's plywood, chicken wire, and styrofoam. It's coming up to the end of it now. You never know how to... Okay, there was a huge splash out there, guys. I'm probably thinking that was a whale. What you need to look at if you aren't trying to spot a whale is you're going to look for what something that looks like a little puff of smoke. That's the whale actually exhaling. That's water particles, air particles all mixed together, so it looks like smoke. Particularly on a day like this where you don't see too many whitecaps. If you do see a whitecap, that's probably something surfacing from underneath, so that's probably a whale. Species are right here in the Hawaiian archipelago. So what does that mean? It means the ecosystem that you see here is fragile, guys. Very, very fragile. And our number one fear right now is actually the invasion of the brown tree snake. And that is a legit fear, friends, because that snake is already on the island of Guam. And it is wiping out their bird population. And if you know anything about how ecosystems work, you know that birds are pretty important to an ecosystem. Except for chickens. Chickens aren't right. Alright guys, we're going to clear these trees. I'm going to line you guys up to take some beautiful pictures of the island of Mokodi'i, commonly known, of course, here as Chinaman's Hat. I am going to share with you the Hawaiian mythology on the island of Kauai. So she sends her little sister, Hi'iaka, to fetch him. As Hi'iaka is passing by this body of water, a giant mo'o, a giant lizard jumped on and says, "Hey, you cannot pass." She's like, "What?" "Yeah, you cannot go through." She says, "I'm going through." He says, "No, you're not." She goes, "Oh." You're not wrong calling it Chinaman's Hat. You're not wrong calling it Mokodi'i. Thank you. Both of them are completely acceptable and interchangeable as well. Alright, my friends, well, that does conclude the movie site tour. I do want to say mahalo nui loa. Thank you guys so very much. If you're curious, gratuities always, which is straight in front of you in the building right here. It's also the closest bathroom, so if anybody needs to use those facilities, that's you go straight down to that building. Alright, you guys, enjoy the rest of your time in the islands. Mahalo for coming out to Kualoa. For my local people, thank you guys as well for coming. Cây này hơi khô rồi nè. 5 đồng một cây à. Khúc mía bán 2 đồng khúc nè.
Ok. Cái lá này lá thiệt à, cái lá này ở trong bình thường là cái cây lá giả thôi. Ăn cái rượu này bán y hả? Cái chu đủ 3 đồng trái. Ừ, cũng được ha. Gừng nè. Cái này không phải gừng, cái này là cái Nghệ. Nghệ. Ủa này trái mít. Trái mít à. À, cái trái mít đó là bán 10 đồng trái. Ừ, bán trái mít 10 đồng. Còn cái này bán trái mít 10 đồng hả sao? Còn cái lấy cái đủ không? Cái đó được á, giá mẹ bé ăn cặp đẹp á. Chỉ có nhiều ngon thôi. Ừ, cái đó là 3 đồng trái. Cũng được. Đeo mặt nạ lên mà. Trong này trong nhà. Trong nhà phải đeo mặt nạ, mày cầm cho mày đi. Ủa còn cái trái này trái gì vậy? Trái dừa hả? Sao kỳ vậy? Sambuche. Sambuche gì lão vậy? 3 đồng trái. Không biết ăn cái. Ê, Biên cái này taro này sao mà đen thù lùi vậy? Cái ném trái hồng nè, nhìn cái cuốn nè. Sao cái này cái taro? Cuốn giống trái hồng nè. Cái cuốn này giống trái hồng ha. Thôi con không ăn chuối, mẹ muốn mua thì mua. Chuối này là một chùm vậy là 3 đồng. Muốn mua ăn thử hả? Ăn cho biết. Ừ. Cái trái cao cao nè, 3 đồng trái. Vú sữa hả? Phải không? Vú sữa tí. Cái style apple mà. Tại nó ghi cái chữ. Nó ghi vậy thôi nhưng mà này trái vú sữa. Nó là cái vú sữa xa tí. Rồi đúng rồi. Nhập this in Vietnam. Dạ. Dập ok. Dạ. Vú sữa dập ăn ok không sao. Vú sữa. Nó ghi cái chữ gì thì nó ghi. Nó ghi chữ gì nhưng nó là vú sữa đấy con. Vậy là Star Apple có nghĩa là vú sữa. Ừ, tên đó là Star Apple mà mình kêu. Sang quay cho anh Thảo coi. Phải thử làm gì vậy? Đồng trái mà. Đồng trái. Mẹ cứ lựa đi. Ồ cái này là ổi màu đỏ Sang thích nè Sang, lấy không? Rồi đỏ sao biết nó màu đỏ? Thường cái màu này màu đỏ hả? Nè. Ổi ruột đỏ. Ruột đỏ gì nào biết hả? Cái này không có đồ ấy hả? Đồng trái ăn cũng được. Ừ. Nè, táo. Nè theo Thảo yêu cầu là có vú sữa. Rồi. Mình bỏ này đâu. Ổi cái này được không Nguyên Nguyên? Được. Được rồi. Có thể. Thơm quá. Ổi của nó thơm quá nè. Sao không vô gì đâu. Bên đây có gì? Lô hà cupcake. Gà đi bộ. Coi bên đây bán gì? Phía khách hàng đi. Đâu Sang có tiền mà. Cái mít đó là 10 đồng. Có mua cái trái sambuche. Sambuche không thấy gì. Đây, cậu bé mua vú sữa. Vú sữa nè. 3 trái, mỗi trái 1 đồng. Con ổi 3 đồng trái. Đi vú sữa ra ngoài ăn ngon thì mua thêm. Cái ổi nó bình mắc mắm. Cái chuối này nhìn cũng hấp dẫn nè. Cái này cũng gừng nè. Mà cái ổi này bán 1 trái 1 đồng mà. Nguyên cái này là 10 đồng. Phải không? Chờ này bán hả? 2 trái này bấm trái là trên 10. 2 trái này bấm mà chưa? Mà nặng nè, nó bự không? Cái bự này nè. Trái này nó 1 đồng có 1 trái rẻ quá ha. Trái hư đủ này hấp dẫn nè, 3 đồng. Ở bên mình bán 5 đồng ha. Còn cái này vú sữa. Vú sữa mới biết cái vú sữa thì tên tiếng Anh đó là Star Apple. Mới biết Star Apple. Đâu đi ăn thử, cô bé ăn thử trái chuối ngon không? Ngon, ngọt. Cái này là chuối rừng mà chỗ này là rừng không. Chuối xiêm. Đây. Cái mẹ ăn chanh chứ không ngon. Tím nó ngọt lắm. Đây cái này là cái chợ Kualoa. Ăn vú sữa phải bớt vậy nè. Đi tour ghé qua bên cái nhà phía bên đây mua đặc sản ở đây nha. Vú sữa đi ăn nút vậy nè. Thôi để mình ăn luôn, thấy cô bé ăn ngọt lắm, ngon mà. Đạp luôn cái đây nè.
ngọt á. Dễ thương lắm rồi. Đây. Ôi ơi, cái trái vú sữa ngon lắm. Cậu để xích qua đây ngon còn được cái tay mình nữa không? Cái hổ như đồng cái này rẻ lắm nè. Ừ, có một động trái à mà ngọt lắm. Đây ăn cái nhỏ trước đi ha. Ngọt. Tôi chạy cái gì là sạch này. Sau khi cô bé ra ngồi ăn ngon quá, vô lựa vú sữa mua tiếp. Ha. 3 trái này ha. Còn cái nào ngon nữa không? Có 3 trái. Cái nào mềm á? Cái này cũng mềm nữa nè. Cái đen bự vàng chín thì là mấy cái này là không ngon nè. Cái này nó chưa Thấy chín là lắm. hấp dẫn mà. Cái nào càng đen càng ngon. Cái này cũng ngon. Cái nào mềm á? Cái này nó cũng ngon. Cái này mềm nè. Cái đó nó nhỏ thôi. Ờ. Cái ổn gì đó. Tiền. Mẹ đủ tiền không? 3 đồng ha, tôi định mua 3 trái vú sữa mà thôi mua nhiều cũng mình ăn không sẽ. Vậy thôi. Rồi. Rồi mà trái đó chưa chín nè. Cái trái này thấy không đen. Ừ. Xem mình có tiền nhưng mà Vú sữa mà muốn mình để cái bóp mình đi theo á, mình muốn không? vú sữa ngọt. Ngon, trái này ngon. Vú sữa ngọt. Mà rẻ. Còn cái trái vàng vàng, cái gì chưa giờ ăn? Cái đó thì trái cacao. Trái cacao đâu có ăn sống được, cái cacao đó làm chocolate. Trái gì trái vô lại nó lụm cái bụng. đây là mấy này là ở đây nó nuôi nè, tôm để mình coi nè, tôm heo bò này là nuôi tự nhiên. Bạn thấy nó cho Chuối nó cũng chuối chín tự nhiên. nuôi tự nhiên không á? Chuối là người ta ăn nhiều mua hết rồi, ngon lắm. Như chuối mấy cái chuối chín lấy hết rồi. Không có mình đùm. Nghe đang đủ nước đó. Vậy là trong đây nó có cây vú sữa mà nãy mình không thấy cây vú sữa ha. Cái bưởi to, cái bưởi nhỏ gì cũng 3 đồng. Mà cái bưởi này nó ghi là bưởi 9 cây nha. Cô bé mê cái chỗ này, cứ đi vòng vòng cái chỗ này hoài trời. Trái sambuche này kỳ quá hả? Không biết nè, không biết trái sambuche này ăn ngon không? Bạn Nguyên có cần muốn mua trái sambuche ăn thử? Mấy đồng? 2-3 đồng. Chắc không ngon rồi, không biết rồi. Nó nói chín khi mà nó mềm, bên đây mềm nè. Không biết. Lấy thịt dầu cho ăn độc quá. Cho cô bé mới mua trái bưởi. Cái bưởi này hấp dẫn quá mà, cái này nó ghi bưởi 9 cây mà ở đây là đồ 9 cây không mà thấy cái này nó mình vô cái vườn nó thấy quan sơ không? Nghe cái cổng xuống cái có này. Có hả? Sáng không thấy đó. Chắc nó đem ra nó trưng đó. Con nó rời nó được không? Nó cắn Con chịu hả? không mệt phiền. Cắn thì gọi là xui á. Ngoài đi con, xui xẻo. Yeah. Cắn thì gọi là xui.